Hay dép mướt thế này mà không biết là con gái thế nào mà vợ chồng nó thế nào mà lâu lắm mà chả thấy về thăm mẹ thì mà chả điện đóm gì. Không biết là liệu hòa hợp gì với cái bà vợ chồng chưa. Cái bà đấy thì non con mặt nghe cũng chả có cái phúc hậu gì. Không biết là liệu con mình liệu có ở được với bà ấy hay không. Chả thấy con về mà chả thấy điện đón gì, chả thấy tin tức gì. Có khi hôm nay cũng lại phải xuống thăm cái xem thế nào. Rồi hôm nay để xem xuống thăm con gái cái xem nóng ruột lắm, mình gọi cái thằng này xem nó có nhà không. Alo. Cháu Hòa. Cháu có nhà không? Cháu thế cháu lên cháu đưa bà xuống thăm con gái lúc nhé. Hôm nay bà nóng ruột lắm, muốn xuống thăm con gái cái xem là đầu đuôi nó thế nào. Chả thấy nó về, chả thấy điện đón gì. Thế xong cháu lên ngay nhé. Lên ngay để bà chuẩn bị đồ đạc xong rồi cháu lên cháu đưa bà đi lúc nhé. Thế bà cảm ơn cháu nhé. Thôi xem thế nào. Thì đóng cửa đóng kia kia rồi xuống xem cháu nó đến để đưa xuống thăm con xem thế nào đấy. Không lúc nó đến lại vội. Mà gà lúc này lại ít đẻ không đẻ. Thôi chả phải xuống chơi thăm nó xem thế nào. Ra đóng cổng vào ngoài Tết nhất có vài con gà nó lại mất trộm mất hết thì Tết. Con gái chơi à? Dạ xuống con gái chơi. Cháu đưa bà xuống con gái thăm con gái cái nhé. Không lâu lắm chẳng thấy nó về. Cái bùi nữa. Thế hôm nay đi chơi rồi không mang cái gì cho con gái à? Không, chơi gà lúc này nó ít để ai thôi ạ. Xuống thăm nó xem là thế nào. Bác đi thăm có về luôn không? Xong bà có về luôn đấy. Thế nào về lại gọi cháu nhé. Hai đứa này nó bỏ nhà nó đi nhà anh nhìn mất đất rồi nhà mình chán cho tiền này mà không biết là đảo ơi tiền nó thuê đây đảo làm lúc nhà bên kia thuê cho nhà ô tin rồi không biết là nó có thuê hay không mà chả thấy đi cái nhà này chắc chỉ thuê người thôi. Nhà này không tiền thì không biết sắm cái gì, tiền thì có không biết là mua bán xử lý kiểu gì đấy. Mà không, tôi đi sắm thịt đồ
chỉ là hai nhận tiền cho mà thuê đào nước việc là bắt thuê đây là cô chi rồi không biết cái tiền nó nào nó rút lãi ra từ hôm nọ nay cả cái là mấy hôm này mà từ hôm nọ là đã được 150 rồi còn từ hôm đấy nay đã phải được mấy trăm như thế là 3 hôm rồi 1, 2, 3 chắc phải được hơn 200 rồi không biết là ôi rút lại nó đi rút cho mình chưa chắc phải sang rồi nói xem thế nào được đúng hôm nay là 3 ngày là có thế rồi cái thằng Thảo nó bỏ ra đi mất rồi sao con kia đi mất rồi bắt cái nhau đi đâu mất tất cả chúng cái đâu mình lại này hợp tác với tiền để nó tiền thì ăn ở được tuổi còn được con kia không cho hiện đây không cho các hai hiện ở đây nữa để tiền thì ăn được tình cảm của vợ chồng nó đi về để phân tiền không trước cái mẹ nhà miệng thế là mất tay mất tết từ nọ này không thấy đâu cái này là ở bên dưới đất là đáp bên kia mà nếu một qua tay đôi ở đấy với nhau thì không được cái này không lại ở đây dính ma với nhau thế này không ổn đâu không được phải xem đấy tìm nó đảo nó là cái phần tảo hay sao nó ngu đấy nó thế vâng thế cháu cứ lên tầng 3 cái cháu đợi khách ở trên kia nếu có gì báo đợi bà lại điện nhé. đây lúc nào báo về báo đợi gọi cho cháu nhé Báo về thì bác kiểm tra nhé. Chào bà nhá. chào bà không ra nhá bà cứ chơi nữa nay là rảnh rỗi nhé Nay tôi ở nhà rảnh rỗi mà lại nóng ruột quá bảo xuống thăm nên là vợ chồng Thảo nó thế nào lâu lắm chả thấy thăm mới ẩm chả điện đón gì. bà gọi thế nào nữa Thế bà đang định đi đâu? bà nào đấy thì tôi nói có chuyện muốn nói nào đấy à bà biết Thế bà đang định đi đâu ấy? mà tôi đang định đi có tí việc em mà nào nữa ông ra hết nóng rồi Vâng. Thế vợ chồng Thảo nó đi đâu hả bà? tôi nói chuyện là chúng chơi tôi nói chuyện đứng là Vâng đi. con gái của bà như thế là rồi bố lao mất biết cứ chị ở đi việc rồi làm ăn của tôi việc làm ăn tôi đầu tư nó cứ tốc độ êm Thảo trong đó là ngăn cản rồi thế mà nói còn đang bạc thì họ những cái thằng nào mất trí nhớ ở bên kia vườn nhà bác bên kia đi đâu mất tích mà đi đâu mấy ngày nay không thấy mặt mũi đâu cả đấy con gái là đấy có chồng nhưng mà vẫn còn đi lại theo cái thằng mất trí ở đâu ấy. Thế bà nói thế nào? Con tôi đẻ nó ra, tôi nuôi nó từ thuở bé đến giờ. Tính đến nó thế nào sao tôi lại không biết nó. Thế mà nó về đây thì chắc là bà làm ăn thế nào thì mẹ con nó phải tham gia với bà, góp ý với bà để cho bà làm ăn thế nọ ấy kia chứ bà lại cứ nói nó thế nọ ấy kia thì con tôi nó không có thế đâu. Bà nói con là giỏi nội thế này thế khác ngoan ngoãn lắm nhưng mà thực ra cái bụng dạ của nó là không ra gì không mà nó láo lắm nó cứ suối thằng chồng với thằng con trai tôi nó lại ngu nó cứ vì con gái của bà thế là nó không được nhau nó nói tôi không ra gì mà rồi đây tôi là mình dai thế mình đâu thế láo thế tôi đuổi tôi cắm cổ đi
Bà thế thì bà đối xử với con tôi nói thật bà chứ quá đáng. Bây giờ chúng nó là dâu là con, cái gì là nó tham gia góp ý với bố với mẹ, nó phải tham gia, nó phải nói với chồng nó là góp ý với mẹ làm ăn như này. Con dâu thời giờ tôi nói bà chứ chúng nó nhiều cái chúng nó biết hơn là mình cổ xưa rồi, cho nên nhiều cái lạc hậu, cho nên nhiều những cái giờ con dâu con trai nó tham gia góp ý với mình thì mình phải tiếp thu cái lời của các con nó góp ý với mình, chứ mình lại cứ căng thẳng quá. Do ba đuổi, ba bảo là dâu láo gái láo, bà đuổi hết. Thế bà đuổi hết thì bây giờ chúng nó đi hết rồi, bây giờ bà ở mình bà có thấy sướng không? Ăn mình ở mình sướng. Tôi thấy là không có gì quý hơn là tự do. Tôi là cái việc làm ăn lớn là tôi mà cứ tham gia trái khoái là tôi thích. Về cả bên con nào hay thế nọ anh kia tôi đuổi hết. Tôi có tiền tôi thuê ô tin, tôi các cụ bảo rồi. Bà nói thế thì tôi không nghe. Bây giờ già thì cậy con, trẻ cậy con, già cậy cha, trẻ cậy con, cho nên là bây giờ bà phải là các con nó làm ăn, nó nói tham gia góp ý với mình phải tiếp thu. Còn gì bà nói thế chẳng qua là bà chỉ muốn sống một mình thôi, chứ bà không muốn ở với con với cháu. Bấn víu đến bà bảo là tiền bà có mà mấy bà thuê ô xin đi ra, bà già bà làm gì ra tiền mà bà cậy bà có tiền không có của các con nó làm ra, nó để cho bà thì bà lấy ở đâu về mà bà bảo là bà tiền bà có, bà thuê được ô xin ý. Tôi nói với bà nó trông nom bà lại được như con bà đẻ con bà ra, nó thương bà, nó chăm nom bà như thế nào. Còn cái thằng ô xin nó hết ngày nó lấy tiền, nó có phục vụ bà không ra cái gì cả. Tôi nói cho bà biết thế. Tôi nói là nếu đáng số một ngày hay một tháng tôi trả nó 100 triệu để tôi nâng lên 150, 200 thì nâu vào đấy hết luôn. Đúng là ăn một mình là ăn cả cái gì cả luôn, cái gì nhưng mà tôi đẻ ra và tôi dạy mà con không nghe cứ gì phụ thuộc vợ thôi. Thế là ngoại hết. Thế là bà ăn tham. Bà thế là bà ăn tham, bà muốn ăn hết cả của con của cháu, và không muốn có con có cháu ở với bà. Không ai người ta khen cái người ở già mà ở một mình mà lại thuê ô xin. Thì tôi nói bà cậy bà có tiền, bà bảo bà nâng đáng 1 triệu, bà nâng 1,5 triệu. Thế nhưng mà bà cứ nâng đến 2 triệu nó vẫn là hết ngày nó lấy tiền nên nó coi bà ra cái gì. Tôi nếu phải học nào chắc chắn thôi, nếu mà không ăn phải tôi lại hê luôn. Còn ngoài cả bên con bà tốt xe tôi một lát mà tôi nếu mà ăn tham để mưa thì 3 tiếng tham ăn thôi là xong. Thôi tốt nhất là cứ bên con là tôi không biết nói thế nào luôn. Thế thôi, thế tốt nhất là đợt này là tôi mang con tôi về nhà tôi không có để đón đi đón lại. Con tôi không phải mớ rau mà vả lên vả xuống. Tôi đợt này là tôi mang con tôi về nó ở với tôi, có mẹ có con, chứ tôi không sống cái kiểu như bà ghê gớm quá. Sống không cả để con có một đứa con dâu mà không cả ở được với bà thì tôi nói bà chứ bà là bà quá đáng quá đấy. Tôi non cái mặt bà thế kia là bà chả có phúc có hậu gì đâu. Cho nên tôi về mà bà bao nhiêu năm cháu chẳng có, mà cuối cùng là con tôi bà đuổi lên đuổi xuống. Mày bảo tôi mãi lên là tôi có chữa nặng đến nó mà cái nào tôi chữa lại nhưng mà giờ mày cứ mua tôi thấy con ơi lâu con mất tiền mua mâm thì năm cái tủ, mất tiền mua tủ mới được cho ngoan lão thế là tôi nói hết. Tôi không nói gì mà tôi nói bà này, thằng con dai bà cũng không ra cái đầu gì. Tôi nói cho bà biết đấy, nó lên nhà tôi nó van xin tôi
mà nó là thằng chồng nhưng nó vẫn không giải quyết được mấy mẹ cho con tôi nó ăn ở cho nó được êm thấm. Tôi nói cho bà chứ lần này là tôi không thể để con tôi ở đây đâu. Lần này mà thằng Thảo mà còn lên van xin nữa, tôi nói thật tôi không có con rể đấy đâu. Tôi ấy thẳng đấy, tôi không có con rể liên quan gì đến con bà với bị gia đình nhà bà nữa. Tôi nói thật với bà này, bà nhắc con là về tôi nó lấy cho con trai tôi bỏ phát một nước cán vợ này nó không phải nói gì bà cứ nói cứ bà nói cứ bà con bà giỏi, bà đi lấy con bà một lúc 8 vợ nữa chứ bà đi mà hỏi vợ cho con bà gái này đấy là 8 gái 7 khe. Tôi nói bà 8 gãy 7 khe nó tùy từng loại. Tôi nói bà đấy, những cái loại mà chồng nó bỏ lên bỏ xuống thì nó mới lại lấy đến con bà. Lúc nào là nói con nào tốt kìa. Thôi tôi không nói chuyện mà tôi không con tôi chả tốt mà nó về nó ở nhà bà bao nhiêu năm rồi mà ai cũng phải là khen nó con người biết ăn biết ở với nhà bà, nhưng mà nhà bà là ác quá, nhà bà ghê gớm quá nên là con tôi nó mới khổ đến nông nỗi này. Tôi nói cho bà biết nói nhà có gì mà ác à. Thực ra thì không bao giờ tôi cho con tôi về cái nhà này nữa đâu, tôi nói cho bà biết đấy. Đấy, mà dắt con bà ra khỏi cổng nhà tôi đây. Đấy, tôi lại con đứa theo bà đây rồi đấy. Con bà luôn là gì cả. Tôi nói bà, thế con tôi bà đuổi nó ra nó đi đâu, bà tìm nó về đây cho tôi. Mà nó đi đâu ấy tôi không biết. Tìm nó về đây, tôi đón con tôi về, còn tôi đi tìm ý, tôi nói cho bà biết này. Mà có con bà tìm. Tôi mà đi tìm mà tôi không thấy con tôi làm đơn tôi kiện nhà bà đấy. Bà phải tìm con tôi về, tôi gả bán con tôi cho bà. Thế đi giờ nó về nó ở nhà bà, thế giờ nó đi đâu bà lại không biết. Mà mất người này nhưng mà tìm tôi không liên quan, tôi không biết. Tôi mất người tôi phải tìm, tất nhiên tôi phải tìm, nhưng nếu mà tôi không thấy, gia đình nhà bà phải chịu trách nhiệm. Đấy, nào mất con là nhưng mà tìm chả liên quan gì đến tôi. Con trai tôi nó theo con bà đi dắt nhau đi đâu mấy hai là gọi là máu rồi mới vườn lên là mát lên kia à. Còn tôi bà đi mà tìm không liên quan đến tôi nhá, tôi không nói chuyện bà. Tôi đi tìm thì tôi chưa biết là nó ở đâu, thế còn nhà ông bác ông chú nhà bà ở đâu thì tôi không biết. Nhưng mà nếu mà tôi không tìm thấy thì bà phải có trách nhiệm đấy. Tôi cứ thế tôi giao dán chán cho bà thế thôi, còn không dán được cho tôi mà có nhận nhà của tôi không nói chuyện bà. Lần nào mất con là đi tìm cho tôi đi tìm con trai tôi đây, nhưng mà nào là nó đi mà đi tìm nó ở đâu tìm cho tôi không nói chuyện mà tôi là lo con trai tôi không biết là nó keo nhau lát nhau đi đâu đấy. thế thôi bà lại nói thế thì tôi đi tìm con tôi, còn đi bà ăn ở nó quá đáng quá, con trai bà nó phải bỏ bà nó đi. Thế cho nên là thôi được, bà bảo thế tôi tìm, nhưng mà tôi đi tìm mà không thấy là tôi làm đơn tôi kiện nhà bà. Nhận lại này đây không nói chuyện tôi làm đấy chứ tôi không nói chuyện với tôi mày. Chắc mà tôi đã thấy con tôi đợt này không bao giờ tôi làm muốn tìm đâu tìm. Con tôi bước chân về đến cửa nhà bà lần thứ 3 tôi nói ra khỏi cổng nhà tôi đã nản rồi, tôi nhắn một lớp tán họ. Đấy, thế bà đi mà dắt 8 vợ về cho con bà. Còn con tôi thì tôi cũng không bao giờ tôi cho con tôi về nữa. Nhà tôi có nhưng mà dắt cái lại chó bà đi mèo bà lại mang về mà ở liệu có ở được với nhà bà hay không mới là quan trọng. Cái này là không liên quan đến bà đó, bà có nói đâu ở chó bà đi mèo ở lại tôi đấy. Còn tính từ đó nói là con tám vợ thì chỉ có chó bà đi mèo bà lại mới có 8 vợ bà. Đây là con nói tính toán lúc mấy lần con là bà nó theo về đây rồi đấy. Lấy đi. Nhưng mà quan trọng cái tính đấy rồi có ra gì hay lại xách dép cho con nhà tôi. Cũng là nói đừng tự heo là xách dép nhá. Còn đâu xách dép cho con nhà tôi cứ nói thẳng một câu là như thế. Thôi đấy, tôi đi tìm con tôi đây. Còn từ nay trở đi tôi không có thông giáo gì với nhà bà. thôi Từ nay trở đi nhá, tôi nói cho bà biết đấy, không bao giờ tôi để con tôi bước chân đến lần thứ 3 về nhà bà, mà tôi không bao giờ tôi đâu ra tôi dám nhà bà. Bà đi tìm lấy tôi đi 8 vợ cho con bà chó bà đi theo bà lại. thôi mà không phải nói thế thôi. Được bà cứ nói
về chăng nữa bà vẫn chỉ có sống nhục một mình thôi, bà không có phúc hậu gì đâu. Tôi nói bà biết rồi đi nhá, bà biết rồi bà rời quả báo bà còn nhục hơn nữa, không phải là như quả báo ai bà cứ nói lên bà nói là nó tôi nói bà sống với con tôi nào thì là giờ sẽ mang tội về cho con. Bà nói tôi bao nhiêu bà nói tôi là ngoài hết, tôi không sợ, tôi chả dám gì cả. Đấy thôi đấy, thế bà cứ ở đấy mà sống một mình mà thuê xin nhá. Rồi thì nó đến nó hầu liềng bà, nó khinh cho bằng con chó. Nó làm những quả này ở nước ơi. Tôi nói cho bà biết này. Bà nói thế nào đấy là tôi không nghe chuyện bà nhá. Cho bà, nếu mà tôi từ nay trở đi tôi không thèm bước chân đến cửa nhà bà nữa đâu. Người gì mà nói nhau như thế. Kiểu đấy thì bà cô đơn một mình nhưng chết thối đéo ai biết. Nói cho bà biết. Bà lại biến đây. Bà muốn ra khỏi ở nước ơi. Đó bà tôi đến nhà bà, tôi nói cho bà biết. Bà muốn ra khỏi ở nước tôi này nói thế mà bà biết không? Hả? Cho đến cho đón bà mẹ. Bà người ăn nói gì? Cho đến cho đón bà mẹ cả nhá. Thôi bà muốn ra khỏi ở nước tôi đi. Này tôi nói cho bà này, một phút tôi không thèm ở nhà bà nhá, tôi nói cho bà biết đây, bà sống ở đấy một mình nhá, sống một mình chết thối không ai biết nha, tôi nói cho bà biết đấy. Chưa biết ai chết thối đâu. Bà rước cho 8 đứa con dâu về, chẳng qua ra chó bà đi mèo bà lại nhà bà. Nói ở đấy mà chưa biết ai chết thối đâu, bà muốn. Bà chết thối không ai biết, không có người đấy. Ai không liên quan đến bà. Rồi tôi ra cháu đưa bác đến nhà ông bác ông chú thì đằng kia cái nó thấy bảo nó đuổi con gái bác con rể thằng ông bác ông chú thì nó đưa tiền đưa nó sang đấy nó có ở bên đấy không? Nó có ở đây thì bác đón nó về. Bác có biết địa chỉ ở đấy không? Có, bác có biết. Tôi hết cả mình. Cả không ra không giáo gì ăn nói không có một tí lại nữa nào. Tôi nào là không được làm trong gia tôi mà tôi là tôi không cần gì nữa. Tôi có tiền của tôi không có ai cần gì ai hết cả, không ra gì ăn nói gì. Một câu nói thì tất cả là thảo nằm, không có tí lại lúc nào gọi là không ra. Tôi bây giờ tôi đẳng cấp phát rồi, tôi không á một con bà về đây mấy năm rồi nhưng có làm ăn có ra cái gì có biết được làm ăn gì đâu. Kinh tế thì xa thụt, không có tôi ấy. Còn lâu nào bây giờ cái khác như thế. Không, đi mua khám với xa được cái lần đấy xem này. Nó có thành ra không phải rút đây ít tiền để chi tiêu như này, bỏ tất tiền tiền cho ăn. Mất mối. Thì lấy đây khoản tiền hàng để đi mua sắm rồi. Đã cất tối đó mới ráo ra ăn rất hết cả một cả mình mở mắt này đã đến rồi thôi. Người bác sang đây có chuyện gì đấy? Sang thăm con hay là có vấn đề gì ạ? Tôi hiện bác sang đã cũng có lý vấn đề. Thứ nhất là tiền, đã có tiền lãi hàng tháng. Thứ hai là cái thằng Thảo với con kia đi đâu từ nhỏ nay không thấy đâu rồi. Sáng ra mới mở mắt này là mẹ họ nó đã cứu rồi, tôi nói đã viên hết cả
biết làm một cả mình rất Bác cứ bình bình tĩnh. tĩnh. Vâng, bác cứ bình tĩnh. Thế là mẹ đẻ của cái chị Câm đi xuống á. Muốn là nói thôi thì nói mình con gái nói bác không ra gì. Vâng. Thế là bác cũng tát nước thì tình không ra nó đuổi kéo rồi. Ồ, thế ạ? Thế thì không cần thiết luôn cái gia đình nhà đấy nữa. Gia đình nghèo nàn đấy, không có học đấy, cần gì đâu bác. Thế là cháu mình có cơ hội này. Vâng ạ, thế bác ơi, bác đã tìm hiểu anh Thảo với lại chị Hồng sang bên kia ở rồi phải không ạ? Sao mà nó lấp lắm với nhau ở bên kia mà nó lại vẫn có cái thằng nó vẫn theo cái thằng mất trí. Con Hồng ấy, nó vẫn theo thằng mất trí là kia trai đấy. Ồ, vâng ạ. Thế thì hôm nào rảnh hay là khi nào bác thấy mà anh Thảo đi làm rồi còn mỗi cái con Câm ở nhà ấy, cái chị Câm ở nhà ấy, thì hai bác cháu mình sang đấy dằn mặt nó đi, để nó chừa luôn cái tội quyến rũ anh Thảo, rồi nữa lại còn quyến rũ cái thằng đấy ve chai đấy ạ. Vâng ạ. Thằng ve chai mất trí. Đã Câm rồi lại còn lẳng lơ, cái tính lẳng lơ nữa. Thế này không hiểu sao mà anh Thảo lại say mê đến mức độ đấy nhỉ bác nhỉ? Ông ấy là nó cho ăn cua cả cua thì mà cứ giết là nó không dắt được ra, cái thằng nó ngu đến thế. Nói mẹ nói thì chống lại mẹ. Khổ. Thế là nói khá dài thì mẹ ấy nó đã xuống xả nói bác không ra gì. Vâng. Thế là bác đuổi là bác cút ra khỏi cả mắc quần cả cái nó đuổi nó cắt tình không ra luôn, không ra hóa thành là không giáo. Đúng rồi, vâng ạ. Còn thằng Thảo giờ có ban khi nào cũng không chấp nhận, không bao giờ chưa chắc như thế. Vâng, đúng rồi. Khiếp, bây giờ mà anh Thảo lại còn đưa cái chị đấy về nữa, quỳ lạy nữa thì bác tha thứ, bác đừng có tha thứ nữa. Bác không bao giờ có cơ hội lần thứ hai. Vâng. Lần thứ ba nữa. Bao nhiêu lần rồi? Thế bác ơi, thế bây giờ là bác định xử lý cái chị đấy như thế nào? Bác bảo sáng mẹ nói như thế rồi bác đuổi hẳn rồi, bác không. Thế là hôm nào bác lừa, hôm nào bác cháu mình, thằng Thảo vẫn đâu, hai bác cháu mình sang tấn công đuổi mẹ con ấy ra khỏi cái mảnh đất đi. Vâng. Là không bao giờ có tình nghĩa mẹ chồng con dâu gì. Thế là vẫn đang ở bên cái ngôi nhà của, đấy là ngôi nhà của nhà mình hay là nhà của ai hả? Cái ngôi nhà đấy là của ông bác. Vâng. Thế là mượn, thì Phan ấy cứ lắc nóng ở đấy đã một thằng chồng lại còn cái thằng mất trí đấy lại còn Tăng tiệu đấy, không hiểu sao anh Thảo lại thích được nhỉ? thế. Vâng. Dạ vâng ạ. Cái số tiền hôm trước bác bảo là rút cho bác thì con lại rút cho, hôm nay là 3 ngày rồi đấy, bác tính 3 ngày. Ồ, đã 3 ngày đâu bác ơi. Thế này, hôm qua con lại về, con lại đi bay sang Singapore ký kết cái hợp đồng ở bên đấy. Thế là đêm qua 3 giờ sáng con mới về đến đây. Mà bây giờ người con đau mỏi hết cả người đây, con quên mất, con không lại đi rút được cho bác. Mà ở trong người con thì con không dám cầm tiền mặt nhiều. Cầm tiền mặt nhiều bây giờ ở ngoài đường cướp giật nhiều. Thế bác này lại muốn nắm thế là đã nhầm như thế, bác phải lấy khoản tiền để bác tiêu để cho mẹ con nó mở mắt ra. Vâng, thế thì thế này, may quá hôm qua là đây, hôm qua con có rút được ít để trả tiền taxi, tại vì cái taxi đấy cũng già đấy, cũng không có tiền tài khoản, thế nên là con gửi tiền đây, con gửi cho bác là 10 triệu để bác tiêu tạm trước. Vâng ạ. Còn con mà cầm nhiều quá là ra đường cướp mất của con nhé. Này bác cứ dặn trước này nhá, cứ tranh thủ mà rút tài khoản, rút chuyển khoản nào ấy đâu rồi này đưa tiền mặt cho bác nhé. Không ạ. Rồi tiền này hết đấy rồi bác phải tiêu đấy nhé. Bác ơi, bác đến rảnh thời gian việc thời gian con rảnh đã, rồi con sẽ đưa người chở bác đi làm tài khoản để con bắn cho nó dễ, chứ giờ đưa tiền mặt con nó khó lắm ạ. Con đi giúp trộm cướp nó như gì luôn ý. Nhưng mà con cứ để trong người con đi về lành mặt thì ai làm gì được. Họ trộm cắp thì biết thế nào được đâu. Đây tài khoản nó ở trong hết cái điện thoại này
rồi nên là chuyển nó rất dễ, để hôm nào con rảnh con sẽ bảo người chở bác đi làm tài khoản nhé. Là này. Dạ vâng ạ. Là thì cái vấn đề bảo chuyển khoản là điện thoại là bác không xanh đâu, điện thoại thông minh thì bác chịu, bác không biết gì đâu. Con tôi nói là con cứ rút tiền mặt để đưa tay cho bác thì nó chắc hơn. Con biết là như thế, thế nhưng mà bây giờ mà rút ra những một đống tiền như thế đi ra đường, bây giờ cướp giật một cướp xong mà nó còn giết người cơ ấy. Nó cướp hết tiền rồi cướp hết vàng, nó giết một cái, quẹ một cái là chết luôn. Thế nên là thôi, là hay là như thế này nhá. Hôm nào con sẽ lên cửa hàng điện thoại đi, xong rồi con mua cho bác một cái điện thoại thông minh, xong rồi con sẽ chỉ cách bác vào như thế nào. Bác thông minh như thế cơ mà, dễ dàng sử dụng lắm. Nào thông minh nhưng mà cái vấn đề điện thoại bác lại âm lịch lắm. Không, bác yên tâm, con chỉ đơn giản lắm. Ở trong này đấy nó an toàn hơn nhiều. Chỉ có tinh gáy phát là tài khoản tiền về ngay, chứ con cũng ngại lắm bác ạ. Cứ thi thoảng lâu lâu bác sang đây bảo con giúp mà con thì nhiều việc quá nên con rất chi là ngại ấy. Sợ bác nên lo lắng rồi suy nghĩ con rất chi là ngại. Đấy, con tính toán thế nào làm cho nó tiện lợi chứ đúng không? Cái bác thì lại cái gì thế bác chỉ tích tiền mặt ngay trước mắt đó. Bác mà cầm tiền mặt bác để ở nhà kia, nếu mà ra đường mà thấy trộm cái anh nào nó nhìn thấy phát là nó đưa nó đến tận nhà bác, là nó chỉ cần cắt bác phát là nó lấy bao nhiêu tiền bạc hết của bác đấy. Bây giờ bác thời buổi nào, thời buổi này là thời buổi 5.0 rồi bác ạ, chứ không như ngày xưa các cụ nữa. Mà bác thì con biết là bác thông minh nên là bác cứ yên tâm, con sẽ làm cho cái bác tài khoản vào cái điện thoại đấy, là nó chỉ tinh cái là nó sang đấy. Không thì bác quét mã thẻ này phát là tiền nó vào ngay. Vâng ạ, chứ trên báo đài các kiểu với lại tivi ấy, bác xem mà xem bao nhiêu những cái vụ giết người cướp của Việt Nam này sợ lắm, con hãi lắm. Nhưng mà thời đại là khó lường. Vâng, đúng rồi, kinh khủng. Vâng, giết người như ngoé. Đã tính trường nọ này phải đến hơn 200 triệu rồi. Dạ đúng rồi ạ. Thế con làm nào trước mắt đây là ăn lúc tiền mặt, trao tiền mặt cho bác để bác tiêu sắm đi dùng để cho nó bổ ích. Bác ơi, thế bác cứ cầm lấy 10 triệu này tiêu tạm trước đi đã. Còn trước mắt là cái chuyện của anh Thảo ấy, con với bác là lo liệu cái chuyện của anh Thảo trước, anh giải quyết cho xong xuôi đi. Rồi hôm nào đấy xong xuôi cái câu chuyện đấy của anh Thảo đã, xong rồi con sẽ gọi xe đến đưa hai bác cháu mình đi stress, đi du lịch Đà Nẵng, Phú Quốc, xong rồi con sẽ mua sắm, con đưa bác đến tài khoản, đến cây banh, con rút tiền mặt cho đưa cho bác luôn nhá. Thế bác lại có một cái mong muốn là ước nguyện là đi tuần trăng mật. Vâng ạ, thì bác muốn đi đâu thì hôm đấy con sẽ đưa bác đi. Bác muốn đi đâu con đưa bác đi đến đấy. Nhưng mà trước mắt là hai bác cháu mình xử lý cái vụ của anh Thảo trước đã, cho nó xong xuôi đã. Đây là hôm nào nó đi vắng. Vâng ạ, đúng rồi. Chứ anh phải đi đấy. Chứ tiền năm đối với con không làm cái gì đâu. Nên bác cứ yên tâm nhá. Vâng, cảm ơn nhé. Dạ. Bác ơi, bác bảo là bác đi hưởng tuần trăng mật, thế là bác định tuần trăng mật với lại anh nào, hay là thôi lúc đấy có tiền rồi bác muốn đi đâu thì con gọi cho toàn chay 6 múi này, cơ bắp quần quận, rồi đến phục vụ bác massage toàn thân cho bác, nó thoải mái bác ạ. Lúc đấy tiền nhiều rồi. Ôi bác bây giờ bác là cũng thích kiểu như là muốn hưởng thụ cuối đời như nếu mà đặt ông nào bắt mấy mà học cảnh thì cũng được, còn không thì bác thì mong muốn của bác là như thế. Vâng, muốn là dối già. Vâng, kiểu là như thế. Chứ bây giờ thời buổi này rồi, mình có tiền em, mình già đến bao nhiêu nhưng mà một trai trẻ nó bâu đầy bác ạ. Vâng ạ. Trai trẻ thì lại trẻ quá không được, mà già quá bác không thích. Thế ạ? Bác không thích thì già lắm đâu, bác chỉ thích trẻ thôi, gọi là chung thôi. Vâng, nghĩa ngang tuổi hả? Tuổi nào biết tuổi ấy. Vâng. Dạ, ok bác. Vâng, thế để con thu xếp nhé, hai bác cháu mình đi. Ok. Là này bác xem là có mấy tiết mục vấn đề như thế đấy thì đây thế này, chỗ tiền này là tiền cháu tính là tiền lãi thế nào đấy, hay là
Anh cho bác cái là Dạ thôi, số tiền đấy là coi như là con biếu bác. Tại vì bác đi lại mất công mất sức nên con biếu bác để bác tiêu đi, bác cứ tiêu thoải mái đi. Còn tiền lãi kia vẫn còn nguyên, hơn 200 triệu kia vẫn còn nguyên, để hôm nào con giúp cho bác nhé. Hôm nào xong việc của anh Thảo là hai bác cháu mình sẽ đi xả hơi, đi thư giãn massage cho nó thoải mái, tiêu tiền cho nó xả láng đi. Ê, bác bảo đây để nhờ bác xem cái thằng Thảo đó có nhà hay đến đâu rồi Vâng. Thì bác cháu mình tính tế nhé. Vâng ạ. Bác nói là con phải nói với bác là con sẽ đưa bác đi du lịch để liếm lấy một mối tình massage. Ok, no vấn đề, cái đấy không vấn đề gì. No problem, thoải mái bác ạ. Còn những ngày trước mắt là phải lo cái vụ của anh Thảo nhá. Thế là bác ta sẽ xem hôm nào anh Thảo vô nhà thì bác điện cho con nhé, để con sang. Có gì bác điện đến nhé. Vâng ạ. Đầu nay thì bác thăm chăm được nó ở đâu nhé. Vâng ạ, vâng ạ. Xong rồi bác điện cho cháu sang để xử lý nhé. Dạ. Nói nhẹ tan với con tiền thì không coi gì, không để nhìn thấy mặt nó. Đúng rồi. Đây bác đi về nhé. Bác ơi, bác cũng muộn rồi, bác ở đây ăn cơm với nhà con. Để con gọi cô giúp việc thì đi chợ, giờ này cũng chưa về, thế thì để bác ở lại ăn cơm với con, để con gọi điện cho cô giúp việc là mua ít đồ ăn ngon nữa để ăn cơm với con. Thôi bác chả còn tâm trí nào mà ăn đâu, bác phải ăn một tất từ sáng đến giờ này bác đi mua sắm ấy cho nó bộ ăn tất từ không quan tâm chuyện nào ăn đâu, bác thì ăn con là hôm nào Tết dương lịch. Vâng ạ. Bác với cháu mình ăn bữa cơm nhé. Vâng. Là con mà ăn cơm như hôm nay là bác không có tâm trạng. Vâng, thế thì bác đi mua sắm cho thoải mái đầu óc đi bác ạ. Thế bác đi về nhé. Vâng ạ. Ăn là con đi. Dạ. Đấy bảo là hai cho bác một cô giúp việc mà nhau có ra không mà bây giờ nó lại bỏ đi hết cả với nhau rồi, nào bác ở nhà là nấu chân tay nhau là nó làm. Ồ vâng ạ. Thế thì để dạ vâng, thế để chút nữa cô giúp việc về không có gì con hỏi cô ấy xem như nào ấy nhá. Vâng. Thế bác cứ như thế nhé. Dạ vâng ạ. Cứ như thế nhé. Bác đi về nhé. Dạ vâng ạ. Thế con nhớ là tí cô giúp việc này đảo cho bác người nhé. Không bây giờ bác là cả rồi nấu nướng một mình ăn được tiền thì có là nếu mà nấu chậm trễ ra mệt mỏi nhé. Vâng, chờ cô ấy về không mà có gì con hỏi cho bác nhé. Vâng nhé. Vâng, thế bác về nhé. Dạ. Đi về. Vâng ạ, thế bác đi cẩn thận nhé bác nhá. Dạ. Con mụ già này hả? Đợt này không có tiền lãi đâu khác, ngày nào cũng mò vác xác sang đây đòi tiền. Bà mà không lo cái vụ của cái anh Thảo kia xong á thì còn lâu, tôi chỉ giữ bà một tí tiền đấy thôi. Tiền đấy vẫn là tiền của bà thôi. Mụ già thế mình phục tạp, ngơ mặt. vào đây khi nào về tiến cho con nghe. Đấy thế cháu đi đường đây đi về đi xong rồi Đi đường nào mà đi ra được hả? đi ra được không lúc nào bác tới xong bác lại điện không cháu lại quay lại đón bác nhé. Dạ.
bác điện cho con nhé. Thế là đấy lần xưa ấy Hồng nó về nó bảo với mẹ là nó ở dưới nhà bác mà nó cái nào bỏ hoang lên mà đây bác là bỏ lên cái sửa Hồng ơi, Hồng ơi, chứ phải Hồng không nhỉ? À ừ phải rồi. Ôi trời ơi, khổ quá con này. Mẹ vừa mới xuống nhà con thăm con mà không thấy con ở nhà. Thế thấy thì cái bà thông gia bà bảo là con ở trên nhà bác rất gì này nên mẹ tìm. Nên là khổ quá đấy, bảo về ở với mẹ thì không ở. Cứ về đây thì rau cỏ lọ mọ một mình ở xó vườn ấy. Cứ nghe cái thằng Thảo ấy thì cho nó khổ cả ra ấy hả? Ở với mẹ không ở. Thế thì hôm nay là về mẹ nhá. Thế thằng Thảo này nó đâu rồi con? Mẹ hôm nay họ gặp nó để mẹ nói chuyện với nó này. Hôm nay là rất khoát là mẹ đón con về trên kia với mẹ. Không thể để con ở đây với nó được. Nó cứ nói chuyện nó toàn những hứa xuông, hứa không ăn thua gì. Hôm nay là mẹ đón con về với mẹ nhé. Không ở đây nữa nhá. Không sống được với nhà bà đâu. Thì thôi mẹ có con thì mẹ phải thương con thì thôi mẹ đón con về thôi. Không cần thiết gì cái thằng chồng đấy nữa đâu con. Thằng chồng đấy nó cứ nói không thế thôi chứ chẳng ăn thua gì cả. Thế phải về mẹ nhé. Vừa mới uống được thứ kia rồi. Mẹ nói chuyện với cái bà thì không ra ấy rồi. Thì con nước. Mẹ lúc sáng mẹ xuống thăm vợ chồng con. Nhưng mà không có vợ chồng con ở nhà. Mẹ vừa mới nói bà thông gia ấy, bà ấy nói chuyện là vợ chồng bà ấy đuổi vợ chồng con đi sang bên nhà bác ở trọ. Thế mẹ vừa mới nói cho bà một trận. Mẹ nói cho bà trận để hôm nay rồi thằng Thảo mà nó về là mẹ nói với nó là mẹ đón con về trên kia thì rất phát. Hôm nay là mẹ không để cho con ở dưới này với mẹ con nhà nó nữa đâu. Bà ấy bảo bà ấy đuổi hết cả con dâu con trai đi rồi. Thế là mẹ bực mình quá thôi. Mẹ mới nói cho một trận. Mẹ có khỏe không? Thế mẹ vẫn khỏe con ạ. Không có vấn đề gì. Chồng con đi làm rồi. Nên bây giờ cũng sắp về rồi. Thế thì nó về thì hôm nay là rất khoát là mẹ sẽ nói với nó để mẹ đón con về chứ không để con ở đây nữa đâu nhá. Thì thôi thì chờ nó tí nữa nó về là mẹ nói chuyện với nó là xong mẹ đón con về nhá. Chồng con nó cũng không nghe mẹ nó đâu à. Thế thì thôi được, nó không nghe mẹ nó thì nếu mà nó về đây thì mẹ sẽ nói chuyện với nó. Con ở đâu thì nó cũng ở đấy. Thế thì nếu mà con ở đâu nó cũng ở đấy thì để mẹ nói chuyện nó xem là mẹ đón con về. Nó có về nhà mẹ nó ở cùng với con hay không. Nếu mà không thì là mẹ cũng không cho con về đây đâu. Ăn trên là chúng mày ăn ở với nhau nên này thế này. Tao thì tìm cách tự đuổi mình nữa. Chúng mày ra khỏi cái đấy không ở tao. Ít rồi nhưng mà ở này.
con mẹ kia đã biết rằng sang đây dắt con gái này thì cho là dắt về ngay tôi đỡ phải nhảy. Có thế thôi, có gì khó đâu. Đã biết rồi lần mò sang đây rủ dê con gái rồi. Cho là dắt về ngay đi. Mẹ con nhau khuyên nhau rủ dê nhau về đó, tôi đỡ phải ra tay. Tôi mà đã ra tay thì nhưng mà tôi thôi ạ, rủ nhau về tôi đỡ phải đuổi, đỡ phải ra tay. Chồng con 11 giờ mới về. Thế cái cậu thanh niên mất trí nhớ ấy, con chưa tìm được người nhà cho cậu ấy à? Thế thì chốc nữa thì chồng con nó về thì mẹ chờ chồng con nó về mẹ nói chuyện nhé. Thế thì thôi cứ về thì mẹ nói chuyện với chồng con thôi, con cứ về với mẹ con chung sống với nhau, không tội gì mà ở với cái bà ghê gớm ấy nhá, cho nó khổ cuộc đời ra. Thế chồng con nó tìm được người nhà cho cái cậu đấy, thế thì thế tốt quá. Con ăn ở tốt, không có đức tiếng ở cái bà mẹ chồng vẫn cứ nói thì vợ chồng con chẳng ra gì, nhưng đúng là cái bà ấy không thật. Đưa nhau về đi. Đợt này thì gọi tiền sang mình không cần phải ra tay nữa. Tự đưa nhau về thế là ổn phải. Gọi lần hợp tác với nó về lần này. Để mình rút điện thoại báo lần này mẹ con nó tự đưa nhau được về là mình không phải nói nữa, không phải đuổi nữa, không phải sang đây nữa, báo lần là không phải sang đây nữa. Nó phải xài nó này đi, nó nhắc rồi. Mẹ xuống cái nào mẹ? Chào mẹ anh. biết chỗ con đây là xuống đây. Anh về đi, tôi có chuyện muốn nói nha. Mình sẽ nghèo vào trong nhà uống nước. Đây, ngồi đây được. Con cởi mũ này. Thế mẹ xuống lâu chưa mẹ? Sao biết vợ chồng con đây mẹ xuống đây mẹ? Sáng rồi. Sáng thì chồng anh ở đây. Không. Cho hát nhau này gọi lần là sang đây. Rồi để được cho con Thảo ở đây, còn cho con biến khỏi đất này. Cho là con Thảo ở đây gọi lần sang này. Tôi và mẹ anh cãi nhau từ sáng rồi. Phải có một. Và mẹ anh ghê gớm quá cho nên là con tôi đuổi cả vợ cả chồng sang đây nữa. Thì bà ấy nói với tôi là vợ chồng Rồi, khuất mắt. bác bỏ hoa. Lại là mỗi chân dài mình ở đây. Đấy, con chuyện nó xảy ra bất ngờ quá nên là chúng con cũng không dám làm phiền đến mẹ, nên là vợ chồng con sang đây tá túc ở đây. Thì gia đình nhà con này, mẹ con cũng đang nghi ngờ mẹ con có bị lừa, nên là mẹ cứ để vợ chồng con ở đây. Thì con vừa ở đây con vừa giám sát bên nhà mẹ con nữa, chứ không nếu mà để bị lừa mất hết tài sản thì vợ chồng con cũng mất hết cả đất cát. Mẹ thông cảm cho con nhé. Thế thì thôi,
Anh bảo thế thì tôi biết thế thôi, chứ còn hôm nay là tôi đón con gái tôi về đấy. Anh muốn làm nào thì anh làm. Đấy, con bảo với mẹ rồi, con hứa con sẽ bảo vệ vợ con. Đợt này mình xảy ra nhiều chuyện đấy, mẹ con mà không chấp nhận vợ con thì chúng con sẽ mua lại cái đất của bác con này, vợ chồng con sẽ sinh sống và làm ăn ở đây. Đây thì cái chuyện đấy thì thôi tùy anh chị mua đất của bác ở đây thì ở, nhưng mà tôi thì nếu mà còn về ở dưới mấy cái bà mẹ anh thì tôi không nhất trí đâu. Thế còn thì tôi cứ muốn đón con tôi về để mẹ con tôi ở với nhau, chứ con tôi thì sống ở nhà anh mẹ anh đầy đọa con tôi khổ lắm rồi. Còn tôi nghe anh hứa thì anh hứa nhiều lắm, cho nên là tôi cũng không tin tưởng lời nói của anh bây giờ nữa đâu. Giờ là tôi muốn đón con tôi về. Nhưng mà nếu mà mua đất ở đây thì ở riêng ra thì cái đấy là quyền vợ chồng anh tính toán thế nào tính toán. Còn về dưới kia ở tôi không cho về đâu. Về dưới kia ở tôi đón về nhà tôi đấy. Đấy mẹ, con hứa với mẹ là con sẽ chăm sóc cô ấy, chăm sóc người và con thì hôm nay chuyện xảy ra thì cô sang cô bảo con sang đây, con cũng theo sang đây ở. Nếu mà mẹ nhất quyết muốn vợ con về trên đấy sống thì con cũng cho vợ con về trên đấy sống. Nếu mà cái mảnh đất này bác mà không để cho vợ chồng con thì vợ con đi đâu thì con sẽ đi đấy. Có được, nếu mà anh nói thế thì tôi đón con gái tôi về. Thế nếu mà anh theo vợ anh về trên này ở với tôi thì hai vợ chồng về trên này ở với tôi thì tôi nhất trí. Còn thì sau này mà mua cái đất này mà xuống đây ở hay là không thì cái đây là quyền hai vợ chồng anh. Chứ còn nếu mà về ở dưới kia tôi không đồng ý đâu. Hôm nay là tôi đón, hãng cứ biết tôi đón con tôi về. Còn vợ chồng sau này anh tính thế nào thì tính. Cái người làm đầu đất mày lại còn thích đi làm rẻ à? Mày thích đi, mày không biết là làm gì. Khổ. Con cái nói không nghe lời. Đấy vợ ơi, mẹ đã có ý như thế thì em suy nghĩ ý em như thế nào? Ý của em như thế nào thì anh sẽ theo em như thế. Mẹ biết là con vẫn thương mẹ, mẹ vẫn thương con. Thì để sống con ở đây một thời gian để còn tìm gia đình cho cái cậu con đấy. Thì sau thì chúng con sẽ tính toán sau. Ở đây chúng con đang thương mang một cậu bị mất trí nếu cậu không tìm được gia đình, và vợ con đưa cậu ấy về đây để nuôi đấy, mà con đang điều tra và tìm gia đình lại cho cậu ấy. Thì mẹ cứ để vợ chồng con ở đây một thời gian nữa. Đấy mẹ xem vườn tược ấy. Cái vợ con cũng đang làm rau làm mía ở đây, đi gì cũng tiếc lắm mẹ. Thế thì thôi mẹ thì mẹ xót con mẹ lắm. Thế nhưng mà thôi thì anh đã bảo thế thì thôi để anh với ở đây một thời gian nữa thì xem là tính toán thế nào, xong rồi nếu mà không ấy thì tôi đón con tôi về chứ không thể ở được đấy. Nhưng mà nếu mà tính toán mà ở đây mua đất ở đây lo liệu được thì tôi cũng nhất trí. Chứ thương con lắm không. Là đi ở đây làm gì? Mẹ cứ để xong vợ chồng con tính ý mẹ như thế nào thì vợ chồng con sẽ như thế. Đó là được rồi, ở đây làm gì nữa? Mẹ con này vẫn biết là vẫn muốn để con gái ở đây. Đây không cho ở đất đâu ở đâu, không thể ở nổi đâu nữa. Tại sao mà muốn làm gì cho nó đuổi đi? Không ở đâu. Không ai cho tôi để đây. Còn ruột gan nào mà mở đây ăn cơm được với nhà anh. Đấy khi mẹ xuống thăm chúng con thì mẹ cứ ở lại chơi ăn cơm với chúng con. Con mẹ cứ ở đây ăn cơm với vợ chồng con này
Không. Các là con đưa mẹ về, mẹ cứ yên chí ở đây ăn cơm với vợ chồng con cho Không, vui. không, tôi không ở đâu, không ở ăn cơm được ở nhà anh đâu. Không. Mẹ về nhá. Đấy. Mẹ chắc là sáng nay mẹ sang nhà con này, nào mẹ con lại đổ vu oan cho vợ con là lại cặp kè với lại cậu Tuấn đấy, thì mẹ cứ ở đây rồi ăn cơm tí nữa cậu ấy đi làm về thì mẹ sẽ hiểu được rõ mọi chuyện. Thế thôi, thì tôi nghĩ thương con gái tôi thì tôi ở đây nhá. Ở đây thì thôi, thương con gái thì ở đây với con gái thì hôm nay bữa hôm nay thôi. Còn Sau này chúng con mà không ấy thì chúng con lại lên nương tựa ở với mẹ. Thế mẹ ấy, mẹ ngồi nói chuyện với vợ con để con đi mua đồ để nấu ăn nhé. thế đi. Vâng, đấy, để anh đi lấy đồ nấu ăn nhé. Ông anh Thảo ở nhà không? Anh Thảo chắc ở nhà hay gì? Anh Thảo hay bảo đi làm không biết, chứ không ở nhà không? Ô, chị à? Anh ạ. Thế ai đây? Tôi bác. Tuấn ạ, em đi làm về rồi. Vâng, em làm về. Hôm nay lại nhặt được nhiều đấy em. Vâng, em gì ạ? Thế em đây là mẹ của chị Hồng, bà ngoại anh. Bà ngoại. Mẹ ghé cho không? Đây chị Hồng. Bà là mẹ vợ anh. Hôm nay bà xuống chơi. Mẹ ơi. Đây là em Tuấn. Cậu mất trí nhớ nên là không biết gia đình ở đâu, nên là vợ chồng con đang kêu mang cậu ấy. Thế cậu này là các con vợ chồng con cưu mang đấy hả? Vâng, con là được anh Thảo với chị Hồng giúp đỡ từ lúc con không có nhà ở, anh Thảo với ông ở, con về đây ở. Đấy, hàng ngày cứ em đi nhặt ve chai để bán. Thế cháu may lại gặp anh thì có phúc Vâng, anh mang cháu, thế là chị Hồng anh Thảo tốt lắm, chị Hồng tốt lắm đó. thế hả? Vâng, chị Hồng giúp đỡ con suốt trong khoảng thời gian vừa rồi. Thế cháu vào nhau nước đã. Vâng. Đấy, anh đang chuẩn bị nấu cơm. Anh đang nấu cơm. Thế, Em xin. thế mà sáng bà ở bên kia bà Sự bà lại kể chuyện là cái Hồng với lại cháu lại cứ dắt díu tằng tịu với nhau, có ý đồ nọ kia. Bà thấy biết là bà không thật cháu. Vâng, bà ấy ghê lắm bác. Đấy. Cũng không, bà ấy sang đây cháu cũng gặp bà đấy rồi. Bà ấy cũng cứ đuổi cho cháu với chị Hồng là gian díu với nhau. Đấy. Nhưng mà không có chuyện đấy bác. Đấy, thế mà bà thế mới biết là vợ chồng cháu nhà bà, con rể với con gái nó đối xử với cháu tốt như thế mà bà lại có cái tình ý như thế. Bà nghĩ cho con gái bà với cháu, thế thì đúng là bà ấy quá là Vâng. không có đạo đức. Vâng, bà ấy ghê lắm bạn. Bà ấy sang đây cũng mấy lần sang đây cũng mắng chửi bọn con rồi. Thế à? Vâng. Thế May anh Thảo hiểu cho bọn con không thì Con cũng nói với mẹ con là cậu ấy mất trí nhớ, có phải là người đâu mà mẹ con sang đây đánh cậu ấy, đuổi cậu ấy. Thế đấy, thế cháu mới biết được là vợ chồng con gái con rể bà nó tốt đến mức độ thế. Thế mà cái bà mẹ chồng bà lại nghi ngờ cho con gái bà như thế, cho nên bà hắt hủi, bà đuổi con gái bà. Vâng. Cho nên là bà phải xuống tận nơi để bà xem là có sự thật hay không. Thế là hôm nay bà xuống đây thì bà mới biết là không có, mà bà lại cứ nói cho con gái bà là mấy cháu thế nọ ấy kia. Con chỉ coi anh Thảo với chị Hồng là như anh trai với lại chị ruột của con thôi bạn. Chứ không có gì đâu. Thế đấy. Thế cháu chưa có công ăn việc làm gì, cứ suốt ngày đi nhặt những cái vỏ chai vỏ chiếc này. Chưa có công ăn việc làm gì à? Vâng, cháu thì đang chưa nhớ gì, với lại vừa rồi cháu bị mất hết giấy tờ cái thứ nên là đi xin mấy chỗ thì người ta cũng không nhận bác. Người ta sợ cháu là kiểu
như là vào đấy xong sợ ăn trộm ăn cắp của người ta nhưng người ta không dám nhận. Thế Con cũng đang nhờ các anh em để điều tra và tìm hiểu thêm để tìm gia đình lại cho cậu Tuấn. Thế đi, các con tìm đi để giúp cậu cho nó có công ăn việc làm cho đỡ khổ nhé. Bác hôm chị Hồng cũng bảo là anh Thảo là công an, thì anh Thảo, chị Hồng có bảo là anh Thảo cũng giúp đỡ cháu đi tìm cái công an việc làm, với lại tìm hộ cháu gia đình nhà cháu. Cháu rất cảm ơn anh Thảo. Thế nếu anh nó tìm được cho cháu công ăn việc làm thì cháu có công ăn việc làm thì bác cũng phấn khởi cho cháu. Mấy con ba mẹ chồng của chị Hồng, hôm cháu thấy bà đấy, cháu thấy anh Thảo nói chuyện bảo là bà đấy với cô Tuyền gì mà đầu tư tài chính, hai người đang làm cái gì mờ ám lắm, không biết thế nào. Thế à? Vâng. Bà đấy thì tóm lại là cứ theo như bác nghĩ thì bà không có cái phúc hậu gì đâu. Vâng, cái hôm bà nói thật với bà thì có bà đây thì con cũng nói thật luôn. Hôm Hồng cũng bà đấy ghê quá, với các thứ một số chuyện nữa chị Hồng chị bỏ nhà đi, bà bỏ nhà ở đấy đi chỗ khác. Thế anh Thảo anh đi tìm mấy hôm không thấy. Anh cũng suy nghĩ nhiều, gây hết người, xong lại còn bị tai nạn nữa. Thế á? Vâng. Thế mà bác chẳng biết cái gì cả, chúng nó chả nói chuyện gì. Anh Thảo, con hỏi chị Hồng bảo là sao không, con nói chuyện với anh Thảo bảo là sao không lên nhà bác tìm, nhưng anh Thảo bảo là trước có một số vấn đề với bác, là hứa với bác là sẽ không để chị Hồng phải buồn nữa, nên anh Thảo cũng không dám nói với bác. Thế hả? Vâng. Thế thì bác chẳng biết cái chuyện gì. Hôm nay bác xuống nóng ruột không thấy chúng nó về mà không thấy điện đóm gì cho mẹ. Thế bác mới xuống thăm thì thế mới bác mới lại biết được hết các chuyện như thế này. Vâng. Thế thì khổ thân chúng nó. Hôm cháu đi vẹt nhặt ve chai, cháu tình cờ biết anh Thảo bị tai nạn thôi. Thì cháu với chị Hồng cũng sang thăm anh Thảo nhưng bà đấy không cho gặp. Bà đấy đuổi cháu với chị Hồng về. Đấy. Con cũng thương mẹ nên là chúng con không dám nói với mẹ để sợ mẹ lo. Nên là giờ chúng con ổn định rồi thì cũng định đưa vợ con lên chơi với mẹ, nhưng mà do công việc con đang bận công việc để tìm lại gia đình cho cậu Tuấn nên con chưa lên được. Thì mẹ thông cảm. Thế thôi, thế con cứ tìm công ăn việc làm cho cậu Tuấn, cho nó có công ăn việc làm đến nơi đến chốn đi, cho nó tọa nguyện cho cậu ấy. Còn mẹ thì lúc nào có con rỗi thì lên thăm mẹ cũng được. Mẹ mấy em lên nhà uống nước, con vợ chồng con nấu cơm xong ăn cơm. Nên là muốn gì anh? Đây anh chị đang bầu rau miệng. Đi bác con lên trên. Mẹ mấy em lên trên kia. Vâng. Uống nước, con xem thủ trưởng gọi cái gì đây. Vâng, thủ trưởng lại gọi anh gấp này là có việc gì? Vâng, alo, chào thủ trưởng ạ. Dạ. Vâng, em vừa đến nhà rồi. Có người nhà báo là có người nhà mất tích, hôm nay cầm ảnh lên để nhận diện Vâng. Thế bây giờ họ lên cơ quan mình luôn thủ trưởng? Vâng, thế thì em lên ngay đây ạ. Vâng, thế. Vâng, em chào thủ trưởng ạ. Vâng ơi, thủ trưởng trên cơ quan này gọi là bây giờ anh phải lên cơ quan gấp. Có người nhà người ta mang ảnh lên để nhận diện cái vụ người nhà mất tích ấy. Anh không biết có trùng hợp với Tuấn, anh hy vọng là sẽ trùng hợp với Tuấn để anh sớm tìm được nhà. Thì em với mẹ với Tuấn với cơm trước hết. Anh lên một tí anh về anh xem. Mẹ ơi, mẹ em cứ nhà xong là nhà con nấu cơm chín này ăn trước, trên cơ quan có việc con lên đấy một chút. Bây giờ đến bữa ăn chín cơm mà đến bữa ăn thì giờ con lại đi đâu? Mẹ ơi, bây giờ có người nhà người ta báo người nhà mất tích thì giờ người ta cầm ảnh lên để nhận diện, thì con giờ con lại phải lên gấp. Thì con đang hy vọng là đấy cũng là người nhà đang đi tìm cậu Tuấn. Thì con cũng đang khẩn trương để tìm cho cậu Tuấn lại gia đình, nên là giờ con phải lên đấy một chút thôi, con lại về ngay. Thế thôi, thế công việc thì con phải đi khẩn trương xong lại về nhé. Vâng.
ơi, em chín cơm rồi em cứ dọn cơm lên là mẹ với vợ chồng họ với Tuấn cơm. Xong rồi anh đi lên cơ quan một tí anh về. Bác ơi, bác ơi, xuống câu đây bác. Anh Thảo đi đâu hả bà nhỉ? Thảo đây đi có việc gì cơ quan gọi thì khẩn cấp. À đấy, vâng. Chúng tôi cần biết chắc chắn thì sau đó chúng tôi sẽ xuống hiện trường. Vâng. Chắc chắn là em rồi anh ạ. Nếu vậy là tốt rồi. Hy vọng anh ấy không sao. Nhưng mà tại sao anh ấy lại tự nhiên đi làm công việc đấy nhỉ? Vâng. Lại ở căn nhà đấy mà không về nhà. Cũng ở gần đấy thôi. Lát nữa đồng chí công an lên rồi chúng ta xuống luôn nhé. Vâng, cục trưởng ạ. Vâng, chào đồng chí Thảo nhé. Mời đồng chí công an. Vâng. Tình hình là nghe người dân báo về là thấy tung tích của anh Tuấn thì dạ. tôi cũng gọi chị Hoa lên đây để xác minh. Vâng. Và đây cũng có hình ảnh của người dân gửi cho chúng ta. Thì anh xem là có đúng báo cáo thủ trưởng, câu này cũng ở làng bên kia, làng bên mình, em hay đi qua đấy để trinh sát đấy. Vậy Câu này cũng nhặt ve chai ở đấy. Một hôm cậu ấy rét nên là được vợ em đưa về nhà của bác em, nhà bỏ hoang, tá túc ở đấy. Thì trùng hợp thế à? Vậy thì đồng chí biết cậu này đang ở đâu đúng không? Vâng, cái câu này đang ở nhà của bác em. Vậy thì nhà đấy bỏ hoang thì vợ chồng em trồng rau đấy mà. Rồi, vậy tốt rồi. Vậy ngay bây giờ chúng ta xuống hiện trường luôn nhé. Dạ vâng. Đi qua đi, chúng ta đi luôn. Vâng. Thôi cháu ơi, bà ăn cơm rồi thì thôi bà đi về không tối thì bà chả cho Thảo nữa đâu. Thế bà ở đây không con đưa về bà? Thôi bà gọi xe ôm rồi. Bà gọi xe rồi à? Bà gọi xe ôm mà không phải đưa bà về nhé. Thế không con đưa về? Thế thôi, không phải đưa. Thế xe ôm là đợi ngoài cổng mà. Xe ôm nó đợi ngoài cổng, thôi mẹ đi về nhé. Thôi không chờ Thảo nữa, thôi mẹ đi về thôi, hai chị em thôi cứ ở nhà mà dọn dẹp bây giờ tí Thảo nó về nhé. Vâng. Thế bà về nhé. Vâng, thế con chào bà nhé. Thế hai chị em ở nhà dọn dẹp đi. Thế thôi con ạ, thì Thảo nó đã bảo thế thì thôi con vừa đây vợ chồng bảo nhau làm ăn nhé. Mình lại giúp đỡ cái chú Tuấn kia tìm cho chú lấy người thân nhé. Thì tôi cứ cố gắng để giữ gìn sức khỏe nhé. Mẹ về nhé. Mẹ về rồi từng tháng mẹ lại xuống nhé. Thế thì thôi cứ vợ chồng bảo nhau làm ăn nhé. Về nhé. Thế thì giờ đi nhé. Hãy mà có cái chuyện gì thì con thể báo cho mẹ biết nhé. Điện cho mẹ hoặc là báo cho mẹ biết chứ đừng có để như hôm nọ là mẹ nóng ruột là mẹ không đồng ý đâu nhé. Có gì thì không ấy thì bảo chồng nó điện cho mẹ nhé để mẹ biết. Mà không thì cứ ấy rồi thì mẹ như đợt trước mẹ không đồng ý đâu nhé. Thôi mẹ về nhé. Chị về chưa? Chị cũng hỏi. Thế mà để bù cho mẹ chồng thì bao nhiêu thì mẹ chị lại tốt bấy nhiêu. Sẽ không trở về nhà mẹ chị nó sang còn anh Thảo lên cơ quan gấp thì không biết liệu có thông tin gì của em không nhỉ? Hy vọng là có. Nhưng mà có được thì tốt quá.
Lợn chưa về. Vừa đi anh bảo là nên có người nhà mang ảnh lên nhận cái gì. Biết là có phải là của em không? Thế chồng chị có hay phải đi công tác xa nhà không chị? À, cũng thỉnh thoảng đi công tác xa nhà. Thế ở nhà một mình với lại mẹ chồng thì mẹ chồng có đối xử tệ với chị không? Thế thấy nhỉ? Mẹ chồng chị nghe ác nhỉ? Thế ra chồng chị mới chồng chị không sao bây giờ ở? À, đây là nhà bác chị. Vâng. Trưởng ơi, nhà đây rồi chủ trưởng ơi. Đây nhà đây. Sáng nay anh con chở chị sang đây vào làm rau. Vẫn đang nói chuyện với cậu đấy, hy vọng cậu đấy đang ở đây. Đây rồi em. Đồng chí Hảo ơi, không phải đây là người này đấy hả? Vâng, đây là cậu này. Đây là ai? Em qua đây mà, em bảo của anh. Đây là vợ em. Chào chị. Nhà em trồng rau ở đây. Anh không. Em đây. Anh ơi, em qua đây mà. Em vợ của anh đây mà. Có cái là cô nhận nhầm không? Anh không nhớ em à? Không, tôi không nhớ cô là ai cả. Tôi không biết cô là ai cả. Đây đúng anh đi rồi. Cô khả năng cô... Em mà, em Hoa của anh đây. Chắc cô nhận nhầm rồi cô ạ. Cô nhìn kỹ đã xem có phải cô nhận nhầm không? Không nhầm anh ạ. Em không nhầm. Em là Hoa đây mà. Anh không nhớ ra em à? Hoa à? Sao anh giờ lại ra đông nỗi này? Em là Hoa à? Ủa, thế em là Hoa à? Em là Hoa mà, là vợ của anh, sắp cưới của anh đây. Em là vợ sắp cưới của anh hả? Vâng. Thời gian vừa rồi anh đi đâu mà em tìm anh khắp nơi không thấy. Sao anh không nhớ gì hết nhỉ? Thế em tìm thấy anh em. Có khi nào em nhận nhầm không? Không, không nhầm. Sao anh giờ lại ra như này? Anh không nhớ gì à? Anh không nhớ em à? Anh chả nhớ gì cả. Chị Hoa ơi, đây có đúng là anh Tuấn mà chồng chị đang đi tìm không? Đây đúng rồi anh ạ. Chắc chắn 100% đúng không? Có khi nào em nhận nhầm không? Không, em không nhầm. Nhưng tại sao anh ta lại không nhớ gì nhỉ? Báo cáo thủ trưởng, cậu này mấy hôm trước là lang thang nhặt ve chai ở kia, không hôm mưa gió là cậu ấy nằm ở cái cổng. Thế là vợ em đưa về đây. Ở đây ở Tá Túc qua ngày trời mưa nó. Thì em cũng đang bảo là tìm lại gia đình cho cậu ấy. Thì hôm nay thủ trưởng gọi em lên thì được đúng lúc vợ cậu ta. Thì đúng, chúc mừng là hai em đã tìm thấy nhau. Thì anh ơi, anh còn nhớ anh là ai? Anh từ đâu tới không? Hiện tại giờ tôi không nhớ gì hết. Anh có nhớ đây là ai không? Không. Không nhớ gì luôn. Cậu đấy mất trí cho nên không nhớ được cái gì. Chắc anh bị sao? Không nhớ anh. Anh có một chiếc xe ô tô nữa, anh có nhớ hay không? Tôi có ô tô à? Tôi không nhớ. Cú sốc hoặc là cú sốc gì đấy nên là cậu ta đã bị mất trí. Chị ơi, mấy ngày ở đây thì anh ta có biểu hiện gì lạ không? Không có gì lạ không? Người em không nói được. À vậy à?
chị có chắc chắn đây là anh Tuấn chồng chị không? Đây chắc chắn rồi anh ạ. Đây chắc là anh Tuấn. Anh chị ạ, em cảm ơn anh chị đã thời gian vừa qua đã chăm sóc anh Tuấn nhà em nhé. Rồi em tìm được người thân là vui rồi, thì em cứ đón cậu ấy về đi. Bây giờ cho em xin phép đón anh ấy về nhé. Anh Tuấn ơi, anh có muốn về nhà với chị Hoa đây không? Tôi không nhớ, tôi không biết, khả năng tôi không về đâu, khả năng biết đâu em nhận nhầm người. Anh đi về. Anh không về đâu. Đi về với nhà, đi về em với mẹ đi. Em đây chắc người thân của em rồi, tìm thấy em thì cô ấy mới mừng, mới lại người nhà thì em rất đang mong em để về đoàn tụ, thì thôi em cứ theo vợ em về đi. Sau này mình tìm lại ký ức, có khi em về đấy em gặp lại người thân hoặc là những cảnh gia đình thân quen, em lại tìm lại ký ức của em lại có trí nhớ lại. Anh đi về với em với mẹ nhá. Với em Diệp đang đợi anh nhà đấy. Mẹ đang đợi anh nhà. Theo tôi thì anh nên về đấy, đây đúng người thân của anh này. Thôi để tôi suy nghĩ một tí, em suy nghĩ một tí. Em cứ để cậu ấy bình tĩnh nhé, để cậu ấy suy nghĩ chắc chắn rồi cậu ấy sẽ quay về trở về với gia đình nhà mình. Vâng. Nhưng cũng may là tìm được anh ấy rồi anh ạ. Em vâng, này chắc mẹ ở nhà cũng vui lắm. Tìm được người thân là vui rồi em. Vâng. Chị bảo em cứ về với cô này á. Vâng, thì em cứ đi về đấy xem nào đi nhé. Thì có gì em cảm ơn chị trong thời gian vừa qua đã giúp đỡ em nhé. Em cảm ơn anh nhé. Em cứ về, người nhà cũng rất là đang mong em ấy. Anh đi về đi. Đi về, mẹ đang đợi ở nhà. Việc tìm kiếm Rồi khi mình cứ về đấy, nhà rồi thì chúng ta hoàn thiện hồ sơ. biết đâu lại lấy lại ký ức. Anh có cái gì đây không? Tiếp gì cái áp Không có vết tích của trộm cắp hay là cướp giật gì, nhưng mà em cũng nghĩ khả năng là anh ta đã bị một cú sốc gì đấy, va đập nên là. Em chào anh chị nhé, em cảm ơn, để em về nhà. Quay áo của em. Em cảm ơn anh chị nhé. Mai có vấn đề gì Trong chị khóa cửa em liên hệ xem chúng tôi nhé. Chị ơi, cảm ơn chị nhé. Em về Em đây. ơi, bảo cứ về nhà đi. Bảo về đến nhà mình, người thân mình lại tìm lại được cái nhớ của mình. Vâng, em cảm ơn chị, anh chị nhé. Em về đây. Chào chị nhé. Đồng chí Thảo ơi, thì anh Tuấn đây cũng về với chị Hoa rồi. Hy vọng là một ngày gần nhất anh ấy sẽ nhớ lại. Thì thôi, vụ án này mình cũng hoàn thiện hồ sơ. Kết thúc vụ án này ở đây. Còn chiếc xe ô tô thì chắc là vẫn đều trụ sở thôi. Đợi khi nào anh ấy khôi phục lại trí nhớ thì có lẽ chúng ta sẽ mai trả lại. Thế em là mình cứ theo dõi anh Tuấn này, khi nào anh ta tỉnh mình lấy lời khai và bàn giao lại chiếc xe cho anh để kết thúc vụ án. Ok, cảm ơn đồng chí nhé. Bây giờ thì đồng chí cứ ở nhà đi, tôi về trụ sở có chút việc cần giải quyết gấp nhé. Dạ vâng, thì cũng đến giờ nghỉ rồi, tôi chào đồng chí nhé.